Và tất nhiên rồi, hôm nay là ngày của cha, thế nên là những ca khúc liên quan về cha và con sẽ được chúng tôi đề cập đến trong chương trình dựa trên những yêu cầu âm nhạc từ các thính giả. Hôm qua thì Hoài Linh và Thúy Hằng cũng đã nhận được một lời chia sẻ đặc biệt đến từ vị trí của thính giả anh Bằng Nguyễn. Anh ấy có gửi về chương trình một bài thơ mà bản thân mình tự sáng tác gửi cho con trai của anh ấy. Và anh ấy có hẹn chương trình là ngày hôm nay chia sẻ trực tiếp lên trên sóng đến với vị trí các thính giả nghe đài, và cũng là gửi cho con của mình đấy ạ. Thế thì Hoài Linh và Thúy Hằng sẽ đọc những tâm tư của anh nhé. Anh Bằng Nguyễn có nhắn như thế này: có lẽ khó để diễn tả bằng lời cảm xúc khi lần đầu được làm bố. Bàn tay run run đón con từ bác sĩ, thế rồi bàn tay dắt con chập chững những bước đi đầu tiên, chứng kiến con lớn lên từng ngày, bắt đầu từ khi mà con học nói này, con học đi, học từng chút một, thì ba cũng từng bước ở trên con đường là học làm cha. Gửi tới con trai yêu một bài thơ dành tặng riêng cho con, bài thơ mang tên Cha và Con. Ba mãi nhớ lần đầu gặp mặt con, bác sĩ trao tay, cầm tay con, ôi ngón gì xinh thế, đón con vào lòng, đôi mắt nhòe đẫm lệ. Có hạnh phúc nào hơn việc được làm cha? Căn nhà nhỏ, thêm tiếng líu lo, con tập nói bi bô, miệng lắp bắp bà bà, hai tay che mặt ú òa, miệng cười nắc nẻ. Bức tường ấy bàn tay con vẽ, ba không sơn lại, đánh dấu tuổi thơ con. Và chúng mình cứ thế lớn lên, con học ngồi, học đứng, học đi, ba từng bước chập chững học làm cha. Chàng trai này hãy nắm chặt tay ba, đường dài rộng con vươn vai vững bước, sải cánh hiên ngang chớ sợ gì. Con là chàng hoàng tử bước ra từ chuyện cổ tích, khi lớn lên con sẽ làm đám cưới, mẹ chính là nàng dâu xinh đẹp tuyệt trần. Ba mỉm cười cũng có một chút ghen, rồi mai này ba sẽ già đi, những nếp nhăn hẳn lên màu ký ức, chân chập chững, đôi tay ba lóng ngóng. Có sao đâu, hãy nắm chặt tay con. Con của ba là bờ vai vững chãi, mẹ và em cứ thế tựa vào lưng. Khi con cất tiếng chào đời, mẹ và cha là những người hạnh phúc nhất trên đời. Mọi buồn lo đều tan biến khi thấy con bên nôi. Cả thế giới thu lại bằng hình hài nhỏ bé.